Hello anh em, và chào mừng anh em đã quay lại với series Darksider của Maximon. Cuối cùng thì chúng ta cũng đã đến được cuộc phiêu lưu của War, anh chàng kỵ sĩ cục súc nhất và cũng là thành viên được nhiều người yêu mến nhất. Trước khi đi sâu vào cuộc phiêu lưu của kỵ sĩ Khải Huyền được mệnh danh thần chiến tranh này, hãy cùng nhau ôm lại những gì đã xảy ra trong lúc anh bị giam cầm và đầy đọa dưới hình phạt của hội đồng nhé. Trong lúc anh đang bị tra tấn và chờ lãnh án, thì bà chị Fury đã được hội đồng sai vặt đi thu phục lại bộ bảy thất hình đại tội đã lẻn ra khỏi địa ngục để gây tai ương ở nhân giới. Thương tâm và tức giận vì đã mất đi con chiến mã yêu thích của mình trong lúc thi hành nhiệm vụ, cô quyết tâm làm cho ra rõ ràng chân tướng của sự việc, và lòng cương quyết đó đã giúp cô phát hiện ra rằng hội đồng cũng đã bị lây nhiễm corruption. Cuối cùng, cô lựa chọn giúp đỡ loài người cho đến khi thời cơ chín mùi để quay trở lại trả thù và khôi phục lại chính nghĩa. Song song đó, không bao lâu sau khi Fury được cử đi trên nhiệm vụ của mình, War ta lãnh án tử và hồn của anh bị giam giữ tại vực sâu thẳm của địa ngục, The Abyss. Tên dữ này được tài trợ bởi Deathkin. Ông già tử vương đã cho người anh cả của bộ tứ là Death biết được thông tin số phận của War. Trong lúc anh đang cố gắng thực hiện nhiệm vụ bí mật giải cứu War bằng cách giải phóng linh hồn của vài tỷ nhân loại. Điều này càng thôi thúc Death nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ của mình hơn. Rồi cuối cùng, anh cũng đã hoàn toàn triệt tiêu được nguồn gốc của corruption, ngăn chặn được sự lan tỏa của nó bằng việc ra tay kết liễu người anh em chí cốt năm xưa là Absalom. Tuy nhiên, Death vẫn phải hy sinh mạng của mình để đổi lại sự minh bạch cho War khi anh lao xuống giếng vong hồn để giải thoát linh hồn của loài người. Quay trở lại với War, 100 năm sau khi bị giam cầm, anh được triệu hồi ngược trở lại về hiện diện trước hội đồng. War quyết tâm muốn tìm ra chân tướng của sự việc, đồng thời chứng tỏ bản thân mình vô tội. Anh nói rằng thiên đàng và địa ngục đã chạm trán với nhau trước khi anh đặt chân xuống mặt đất. Anh thuyết phục hội đồng rằng hãy cho anh quay trở về nhân giới để tìm đáp án cho cái bí ẩn mờ mịt này. Và nếu anh thất bại trong nhiệm vụ này, anh sẽ tự nguyện lãnh cái chết vĩnh hằng. Cái án mà hội đồng cũng sẽ ban cho anh nếu anh tiếp tục không làm gì cả. Tôi tin rằng yêu cầu này có lợi cho mình. Hội đồng chấp nhận cho phép War lên đường, với điều kiện là một con Watcher sẽ đi theo quan sát, và nói rằng Fulgrim là người mà War phải gặp để nhận được sự hỗ trợ. War quay trở lại trần gian với thanh đại đao Chaos Eater của mình. Tuy nhiên, nó đã bị hội đồng làm suy yếu để đảm bảo việc có thể kiểm soát War nếu cần thiết. Chàng kỵ sĩ và con Watcher được dịch chuyển đến một nhà nghỉ tên là Seraphim Hotel, thay cho nơi mình đang cần đến là Crossroad, trước khi phải tự mình cuốc bộ tới đó. Con Watcher sử dụng phép thuật của hắn để ép War phải quỳ xuống đất. Hắn đưa ra một số quy luật và bắt War phải làm theo nếu anh mong muốn có một chuyến đi an lành. Tuy đau đớn và tức giận, nhưng War đã kiềm chế được bản thân, và anh biết tìm ra được sự thật mới là ưu tiên trước hết của mình. Sau khi giải quyết một vài con quỷ giống như xác sống, War cũng tới được đoạn đường nút giao Crossroad, và hiện diện trước mặt anh là một khung cảnh kinh hoàng. Mọi thứ xung quanh chỉ còn lại tàn dư và phế tích, không có một chút gì gọi là sự sống. War phẫn nộ quay sang hỏi Watcher rằng anh đã bị giam cầm bao lâu mà để cho sự việc ra nông nổi này. Còn Watcher đắc ý trả lời là một thế kỷ để đổi sang năm của nhân loại, đủ lâu để cho chúng tuyệt chủng. Gặp mặt Fulgrim tại ngã tư hàng xanh, hắn đòi hỏi một ít linh hồn mà War đã thu thập được trên đường tới đây sau khi thỏa mãn với số linh hồn mà War cung cấp cho mình. Hắn tiết lộ rằng nơi mà anh chàng kỵ sĩ phải đi kế tiếp chính là cái lâu đài, nơi ẩn náu của Destroyer, kẻ hủy diệt. Một con quỷ hùng mạnh đã dẫn dắt đội quân của địa ngục
chinh phạt toàn diện cho nhân giới. Vua không chút chần chừ mà tiến tới tòa lâu đài, nhưng lại bị cản chân lại bởi Wul'Drim. Với máu con buôn trong người, lão buôn lậu này thuyết phục anh rằng với sức mạnh hiện tại của anh thì chỉ là thứ đép riêu so với kẻ hủy diệt. Ông ta yêu cầu War hãy tìm và cung cấp cho lão thêm 500 linh hồn nữa, thì ông sẽ tặng cho War một món quà có thể giúp anh tiếp tục cuộc hành trình. Tuy không hài lòng vì bị sai làm việc vặt, War đành chịu và tiếp tục cung cấp cho Wul'Drim 500 linh hồn sau khi đi dạo vòng quanh thành phố. Sau đó, Wul'Drim trao cho War một hiện vật mang tên là Earthcaller. Đó là một cái tù và có sức mạnh đánh thức con Warden đang chấn giữ cánh cổng. Con quỷ già này khuyên War phải đi tìm đến Samael, kẻ đang bị giam cầm vì tội không nhất trí với The Destroyer. Khi Samael không phục lại hoàn toàn sức mạnh của mình, hắn ta sẽ là mấu chốt quan trọng để có thể hạ gục kẻ hủy diệt. Không chần chừ gì, War sử dụng ngay cái tù và thức tỉnh con kiến tạo đang chắn cánh cổng thông qua thư viện. Pass now, friend. Must bring victory. Must bring freedom. Sau khi nó đi được thông thoáng, War lần theo đường mòn đến Skelding Gallo, hay còn được biết là trại giam của Samael. Canh giữ nơi đó là một con tướng quỷ mang tên Phantom General. Để giải phóng cho Samael, War phải hạ gục con quỷ này. Sau khi sửa đẹp con quỷ bằng chính thanh vũ khí của hắn, War đã giải thoát cho Samael bằng cách dẫn máu về cái cách ấn giữa pháo đài. War, are you here to play executioner? Sau một hồi khiêu khích lẫn nhau, cả hai đều nhận ra Destroyer mới là kẻ thù chân chính, và họ quyết định tạm thời giúp đỡ nhau. Để đến được tòa tháp của kẻ hủy diệt, Samael tiết lộ rằng War nhất định phải làm suy yếu bức tường bảo vệ xung quanh nó, và để làm được điều này, War phải đi đoạt lấy những trái tim của những con quỷ mạnh nhất mà The Destroyer chính đây chọn và phong tước. Nó cho gọn là The Chosen One. Sau khi tiết lộ manh mối quan trọng, Samael nói War không được phép hỏi hắn thêm bất cứ điều gì, vì động cơ mà hắn giúp War là bí mật của riêng hắn. Con tướng quỷ đầu tiên mà War phải đối mặt chính là con quỷ dơi khổng lồ Tiamat. Tuy nhiên, để tới được lãnh thổ của nó tại Thánh đường Hoàng hôn thật không phải là một chuyện dễ dàng, bởi mặt đất xung quanh nơi đó toàn là những hố dung nham và các lỗ sâu vực thẳm. Để trợ giúp cho War vượt qua các chướng ngại vật nói trên, Samael tặng cho War sức mạnh của đôi cánh bóng đêm Shadowfly. Lên đường truy tìm con mồi của mình, War lại bị cản trở bởi một con kiến tạo đã nằm lì một chỗ chắn đường của anh. Sử dụng chiếc tù và, anh làm cho nó thức giấc, nhưng như vậy vẫn chưa đủ để cho con kiến tạo lì lợm này rời khỏi vị trí của mình. War nhất định phải phá vỡ lời nguyền của nó bằng cách thu thập máu cái con quỷ tại thế giới bóng tối. Thổ lộ rằng sức mạnh của mình không còn nguyên vẹn, nên việc di chuyển qua lại hai thế giới không phải là chuyện dễ. Gã người đá khổng lồ ban cho War sức mạnh để cho anh có thể tạm thời thâm nhập vào bên trong thế giới đó, vừa đủ để cho anh thu thập thứ mình cần.
Sau một chuyến đi ngắn vào thế giới bóng tối, War tiêu diệt con quỷ một mắt và quay trở lại giải phóng cho gã kiến tạo. Ancestors praise you. Sau khi lối đi đã được mở, War đi đến một đoạn đường cao tốc đã bị hư hỏng nhiều nơi với tên gọi Broken Stair. Giờ đây chỉ còn lại những khúc đường được kết nối lại với nhau bằng cách xiềng xích mỏng manh. Chờ đón chàng kỵ sĩ ở cuối đoạn đường là một con quỷ Trauma, đáng cho cái tội ném xe cản trở người thi hành công vụ. Con quỷ này bị War chặt đứt hai cánh tay trước khi bị bẻ cổ kết liễu. Tưởng đâu đã giải quyết xong chuyên nghề vật, thì từ trên không xuất hiện một đội quân thiên đàng Helgor đang tuần tra. Sự hiện diện của War dường như là lý do mà bọn chúng luẩn quẩn quanh đây. Một trong số các thiên thần đó là Uriel, thủ lĩnh của đội Helgor. It's there, beneath the stench of this place. You can sense it, ancient. Khi đội quân càng lúc càng tiến gần, From neither the white sea War quyết nor định the black cướp một con crest. Griffin Something như cách must chúng ta be. cướp một chiếc xe trong GTA để có được phương tiện để di chuyển đến địa bàn của Tiamat. Helgod, to arms! Slay him! Dù bị truy đuổi quyết liệt bởi đội tuần tra thiên sứ, song song bị tấn công bởi các con quỷ cản đường, War cuối cùng cũng đã đến được thánh đường hoàng hôn. Vừa thấy được tòa thánh đường trước mắt, War lập tức bị một con quỷ dơ khổng lồ tấn công. Nó bấu lấy con Griffin của anh và bắt nó đi làm mồi, khiến cho War ngã xuống mặt đất từ trên cao. Tuy nhiên, không hổ danh là chiến kỵ của thiên đàng, con Griffin phản kháng quyết liệt, đánh lạc hướng Tiamat trong một khoảng thời gian đủ để War xâm nhập vào bên trong thánh đường và đặt lấy chiến lợi phẩm, một cái boomerang 4 cánh. Sau khi lấy được cây vũ khí mới, War vô tình đánh thức một con quỷ cai ngục, và cùng số như con quỷ lần trước cản đường anh, nó cũng phải lãnh một cái kết không có hậu. Leo lên sân thượng của tòa thánh đường, Tiamat và War mặt đối mặt một lần nữa. Con quỷ dơ khiêu khích, bảo rằng Liêu Hội Đông bây giờ đã trở nên hèn hạ và cử kỵ sĩ khải huyền để làm sát thủ.
Hay là anh đang bị Samael ra lệnh như chó sai để chạy việc vặt? Sau đó, Tiamat ngỏ lời giao kèo với War, nhưng anh không hứng thú. Cả hai nổ ra một trận đấu nảy lửa. Không hổ danh là một trong những Chosen One. Con quỷ dơi này quả là rất khó đối phó, nhất là khi nó sở hữu một đôi cánh với lợi thế từ chân không. Để chấm dứt cuộc chiến, War phải bẻ gãy đôi cánh của nó và tước lấy trái tim của ả. Hoàn thành nhiệm vụ đầu tiên, War cần phải quay về giao trái tim này cho Samael. Nhưng chặng đường lại khá là dài vì con Griffin đã không còn. Đứng trước vực sâu chứa đầy dung nham, Wulfrim hiện thân đòi giúp đỡ anh. Với cái giá là hắn muốn được chứng kiến sức mạnh huyền thoại từ trái tim của Tiamat. War đưa ra trái tim vừa thu thập được cho Wulfrim xem, nhưng chỉ được vài giây ít ỏi. Dù tỏ vẻ chưa hài lòng khi chỉ được nhìn chốc lát, lời hứa vẫn là lời hứa. Wulfrim hứa sẽ tạo ra cái lỗ thông kết giới cho War bất cứ khi nào anh cần tới. Quay trở về trình diện với Samael, con quỷ vương này nói mục tiêu kế tiếp của War là River. Nhưng để đến được đó, War phải vượt qua một chướng ngại vật mang tên Unten, một trong những người thuộc tộc kiến tạo sư. Điều này không nằm trong thỏa thuận ban đầu, cho nên con Watcher lắm mồm liền to tiếng chỉ trích Samael. Samael liền qua tay tấm vào mặt thằng Seiko mỏ nhọn khiến nó văng ra xa, và tiết lộ cho War biết rằng chính cái con cặn bã ký sinh trùng này là nguyên nhân mà sức mạnh của anh bị kiềm hãm. Để đánh thức được sức mạnh của chiến thần áo đỏ năm xưa, Samael thôi thúc War phải ra tay kết liễu con Watcher. Tức giận trước sự thật vừa được phơi bày, War đấm vào mặt con Watcher thêm một phát, nhưng không kết liễu nó. Sự giải phóng cảm xúc và sức mạnh vừa rồi đã đánh thức lại sức mạnh biến thân thành dạng chiến thần hỗn mang, Chaos Form của War. The horseman is broken, but there is still much power in him. For a moment I saw one who would stand alone against the destroyer's army. War đi đến một con đường ngập nước và gặp phải một con kiến tạo canh gác. Cũng như lần trước, nếu muốn vượt qua thì anh phải đi vào thế giới bóng tối để giải phóng lời nguyền cho nó. Giải quyết xong thử thách của thế giới bóng tối, War trả lại sự tự do cho con kiến tạo và bước vào Envo 4. Tại đây, anh tìm thấy một cây búa Black Hammer đang sừng sững trước mắt. Anh cố gắng rút nó lên nhưng không thành công. Uten từ trên cao cảnh báo War rằng anh không nên đụng vào thứ không thuộc về mình, rồi lao xuống đối mặt với War. Nhìn thấy thanh đại đao Chaos Eater, Unten liền biết War là ai và báo rằng nếu anh đến để tìm Black Hammer, nhổ nó lên được thì nó là của anh. Nhưng War nhanh trí suy luận ra rằng Black Hammer là biệt danh của Unten, chứ không phải là tên của cây búa. Và đây là một lời thách đấu. Thế là trận chiến không thể tránh khỏi để diễn ra.
Với sức mạnh Chaos Form của mình, War có thể cân tài cân sức với Unthen. I ain't been tagged in millennia. Nhưng khi trận đấu bắt đầu trở nên hứng thú thì lại bị chen ngang với một đám chim bồ câu, đó là Helgor. 100 years Uriel phát ngôn rằng since the cô đã day chờ đợi Abaddon 100 was năm taken from để us, báo I thù have cho Abaddon, prayed for this moment. và For cô your sẽ không cries chần I chừ would thêm một tried giây in the phút nào West. nữa. But until Khi mà this tên world tội is phạm forever đã đứng trước mắt destroyed, mình, its gates are thêm vào closed đó, to us, and canh cổng quay justice trở về will thiên not đàng fight. sẽ vĩnh viễn không chào đón đội quân của cô nếu như công lý cho Abaddon chưa được đòi lại. Tuy nhiên, vì chuyện so tài bị phá rối, Unthen tức giận, quyết không để yên cho War phải một mình đối mặt với lũ thiên sứ. Cả hai hợp sức đánh đuổi bọn chúng. Sau một hồi giải quyết lũ chim bồ câu lóc chóc, Unthen và War rút lui vào bên trong một công viên bí mật. Nhưng tại đó, Uriel vẫn có thể lần ra bọn họ và cô đích thân ra tay đấu với War. Be avenged. Tiếc thay cho nàng, sức mạnh mà War vừa mới thức tỉnh đã vượt xa khả năng của cô. Uriel bị đánh bất tỉnh và đội Helgor mang cô rút lui. The Grievous Sau đó, are there. War hỏi Unthen về địa điểm của con quỷ River, Had to seal these và bastards Unthen up tight rất sẵn lòng chỉ đường cho anh. yard. They'll Không phải là do vô cớ tốt bụng gì, taking mà là do con quỷ đó suốt ngày đẻ trứng, và những đứa con của nó liên tục đến nhà ông phá phách và cướp của. Chính vì thế, ông đã làm ra cánh cổng to tướng để cắt đứt lối thông của chúng. Trên hết, dù biết War là ai, nhưng ông vẫn muốn thử thách chàng kỵ sĩ thêm nữa. Và không có gì tốt hơn bằng cách đi tiêu diệt mối lo phiền phức của ông và con quỷ River. Unthen mở cổng cho War bước vào Hollow, địa bàn của The Chosen One thứ hai. Tại đó, War đã chứng kiến được sự hiện diện của River, và nó không hề dễ ăn chút nào. Thoạt đầu, nó lòi mặt ra chỉ để hù dọa rồi bỏ đi. War liền lần theo dấu vết và truy sát. Trên đường, anh tình cờ phát hiện ra thêm một món kỷ vật. Đó chính là găng tay Tremor Gauntlet. Cuối cùng, sau một hồi chơi mẹ bắt chuột, con River cũng dụ được War tới ổ của nó trong rừng cây. Tại nơi đây, cả hai chính thức rơi vào một cuộc chiến sống còn. Nhờ vào sức mạnh của găng tay mới lực, War có thể sử dụng nó để đấm văng chiếc chân tàu, làm cho con River gục ngã. Nhưng cơ hội đó, War tung nhiều đòn gây sát thương. Và rồi, để kết thúc cuộc chiến, War lại dùng găng tay đập gãy chân con quỷ, liên hồi đập vào mặt nó bằng chiếc chân tàu cho đến khi bất tỉnh, để anh có thể dễ dàng móc tim nó ra. Lấy được thứ mình cần, War quay trở về gặp Unthen, học theo tính cục xúc dằn mặt của ông Undead. War quay về nhà Unthen bằng cách ném cái búa to tướng sượt qua mặt ông. War đòi Unthen trả lời mục đích của ông là nhân giới này là gì. Nhưng thay vì trả lời, ông tặng cho War khẩu súng Mercy như là tiền công cho việc giải quyết con River.
sử dụng khẩu súng vừa mới được tặng. Vua chỉ nó thẳng vào mặt Uten và cương quyết đòi câu trả lời. Nhưng gã đầu đá bèn cương cứng với lão đầu sắt. Cả hai đều cứng đầu, không ai khuất phục ai. Vua cảm thấy đang tốn thời gian, nên đành quay trở về gặp Samuel để tiếp tục nhiệm vụ của mình. Do I look like I'm afraid of death, boy? Samuel tiếp nhận trái tim thứ hai từ War và được trao cho sức mạnh của thời gian, Chronomancer. Stygian, con quỷ Chosen thứ ba, mục tiêu kế tiếp của War, đã bị một bộ tộc quỷ bắt làm thú vui cho những trận chiến sống còn dưới pháo đài tại vùng đất tàn tro. Tại đó, có vô số các con sâu bọ tàn tro ẩn tàng dưới lớp cát. Để tránh bọn chúng, War cần phải sử dụng sức mạnh của Chronosphere làm chậm thời gian trong giây lát. It won't be much, perhaps just enough to avoid the world. Vượt qua những con sâu bọ tàn tro tại vùng hoang mạc, War dấn thân vào cuộc chiến tại một pháo đài sinh tử. Sau khi dọn dẹp hết những con lóc chóc khỏi chiến trường, War được chào đón với một kỵ sĩ vật thẩm, Abyssal Gladiator. Hắn đang cưỡi trên lưng Rune, con chiến mã của War. Hắn kinh thường chiều cao của War và nói rằng kỵ sĩ sẽ không phải là kỵ sĩ nếu như chỉ có hai chân. Cả hai lao vào nhau, War đấm ngã tên kỵ sĩ và đã có ngay cơ hội kết liễu hắn. Nhưng War cho hắn cơ hội lấy lại chút danh dự và đã thanh kiếm cho hắn để đứng dậy tiếp tục chiến đấu. Trận chiến kéo dài không bao lâu và tên quỷ tự xưng là đấu sĩ đã kiệt sức. War nhân cơ hội chặt cặp giò của hắn vì tội nó anh lùng và kết liễu hắn. Tuy nhiên trận đấu vẫn chưa kết thúc khi mà con chiến mã Rune đã bị tẩy não liên hồi tấn công War. Con Watcher ra lệnh cho War giết luôn con thú phản chủ, nhưng War cương quyết từ chối. Chỉ đến khi anh hạ vũ khí, Rune lao vào anh, nhưng lần này nó đi xuyên qua người anh và cuối cùng cũng nhận ra chủ nhân của mình. Hội ngộ lại với chiến mã, War như tìm ra được một nửa sức mạnh còn lại của mình. Cùng với Rune, War tiến vào chiến đấu với Stygian. Sau một lúc chiến đấu trên lưng ngựa của mình, War đã chán với việc phải chơi đuổi bắt với con giun khổng lồ. Anh quyết khô máu một phen và lao vào miệng của con quái. Stygian há miệng đón nhận War và lao mình chìm xuống cát. Nhưng không may cho nó, đó chính là bữa ăn cuối cùng của nó. Từ mặt cát, máu phun trào lên mặt đất như miệng núi lửa, và trồi lên từ đó là War với trái tim của The Chosen One trong lòng bàn tay. Quay trở về gặp Samuel để trao cho hắn trái tim thứ ba. Vị hoàng tử quý dữ này chỉ đường cho War đến thu thập trái tim từ con quái cuối cùng mà hắn đang cần. Đó chính là con quỷ nhện 6 huyệt, Silithar.
hiện đang làm tổ tại Iron Kenobi. Ashland. Samael bảo rằng Ruin rune của War vừa đủ sức để đưa anh tới cửa hang, but he will make the và một khi đến được đó, Silither sẽ tự tới tìm anh. Just get there, and she'll find you. Vừa đặt chân đến Iron Kenobi, War liền bị tấn công bởi một bầy nhện con và bị bắt cóc đem vào bên trong tổ của chúng.